Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, vũ khí bí mật của cặp tình nhân trong làng giải trí Trung Quốc. Tại sao họ lại được fan yêu đến thế? Nói về các cặp đôi truyền hình, bạn đã bao giờ cảm thấy ngượng ngùng khi xem chưa? Cốt truyện có vẻ trôi chảy, nhưng khi hai người đứng cạnh nhau, lại thiếu đi sự hào nhoáng, giống như sản phẩm được vận chuyển trên dây chuyền lắp ráp, cứng nhắc và vô hồn. Nhưng cặp đôi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải này lại khiến bạn muốn xem lại từng ánh nhìn, từng cái chạm trong, đẹp hơn ánh sao. Thật lòng mà nói, sự tương tác của họ là một sinh vật sống, hiếm hoi trong làng giải trí Trung Quốc, mang đến cho khán giả cảm giác chân thực đến nghẹt thở. Tại sao tôi lại nói vậy? Trước tiên, hãy cùng xem xét những cặp đôi hàng đầu khác. Ví dụ như Vương Khải và nữ chính, đứng cạnh nhau, họ trông như một bức ảnh bìa tạp chí, diện vest và váy xòe bồng bềnh. Mọi động tác dường như được tập luyện tỉ mỉ, ngay cả góc độ họ nhấp cà phê cũng hoàn hảo. Cảnh này nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng chắc chắn mang lại cảm giác như một ông chủ công ty đang ra lệnh cho cấp dưới. Câu, anh sẽ đợi em, nghe giống một nhiệm vụ hơn là một lời cầu xin lãng mạn. Đây không phải lỗi của diễn xuất kém cỏi của các diễn viên, mà đơn giản là thiếu những bất ngờ, giống như một người cha kể chuyện cho bạn nghe nghiêm túc và nhàm chán. Hãy xem cặp đôi Cảnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận trong Về Nhà. Sức hút của họ thực sự cuốn hút. Anh ấy đầy chi tiết, như việc quàng khăn quanh vai nữ chính giữa tuyết, một cử chỉ nhỏ bé, ấm áp và cảm động. Tuy nhiên, mối quan hệ này lại dựa nhiều hơn vào những tiếc nuối của thập kỷ trước để tạo nên sự căng thẳng, một chút hoài niệm hơn là đam mê hiện tại. Những cái ôm và nụ hôn được xử lý một cách thận trọng, như thể sợ vô tình phá vỡ tình yêu ấp ủ bao năm tháng. Vì vậy, mặc dù khán giả có thể xúc động sâu sắc, nhưng thật khó để thực sự đồng cảm với tình trạng hiện tại của tình yêu. Nói thẳng ra, cảm giác xa cách quá mạnh mẽ và thiếu nền tảng. Và đây là tình tiết bất ngờ, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao hoàn toàn khác biệt. Họ dường như không hề diễn, họ giống như hai con người thật đang gặp gỡ, chạm vai nhau và ngày càng gần gũi hơn. Bạn còn nhớ chi tiết tinh tế trong bộ phim, khi nhà thiết kế ngủ gật trên bàn làm việc sau khi làm việc đến tận khuya không? Hứa Khải, vào vai khách hàng, không đánh thức cô mà lặng lẽ mặc áo vest vào. Mặt anh đỏ bừng khi những ngón tay vuốt ve đuôi tóc cô. Nỗi hoảng sợ nhỏ bé, không nói thành lời này còn mạnh mẽ hơn cả ngàn câu, anh yêu em. Trong một cảnh mưa, hai người chen chúc dưới cùng một chiếc ô. Anh trêu chọc mái tóc ướt của cô, nói rằng cô trông giống như một con chuột chết đuối, nhưng anh lại nghiêng chiếc ô về phía cô, làm ướt nửa vai mình. Hành động vị tha này toát lên sự chân thành và tạo nên một bầu không khí đặc biệt dịu dàng và xúc động. Cảm động nhất là những biểu cảm tinh tế mà họ trao đổi, mắt Hứa Khải lấp lánh khi nhìn Đàm Tùng Vận, và anh là người đầu tiên bật cười. Đàm Tùng Vận, ngược lại, giả vờ tức giận trước sự trêu chọc của anh, nhưng không thể không cong môi. Những khoảnh khắc này không hề mang cảm giác dàn dựng, mà giống như những tình cảm thầm kín ngoài đời thực hơn. Chúng là những khoảnh khắc ngọt ngào, không thể che giấu, khiến bạn phải lòng. Nếu bạn không tin tôi, hãy thử trò chuyện với một người bạn và xem ai có thể cưỡng lại một nụ cười bí ẩn. Một số người nghĩ rằng các cặp đôi dựa vào ngoại hình để tạo nên một mối quan hệ hấp dẫn. Tuy có rất nhiều trai đẹp gái đẹp, nhưng ít ai thực sự quyến rũ. Hầu hết chỉ đơn giản là những biểu cảm tự nhiên, không hề diễn xuất. Vương Khải vững chãi như núi, nhưng lại thiếu đi sự hồi hộp của sự bấp bênh. Bản tính tình cảm của Tĩnh Bách Nhiên đòi hỏi một sự thưởng thức chậm rãi, tinh tế. Và mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận giống như việc bật nắp một chai soda đá, một tiếng bốp, sảng khoái, sủi bọt. Giữa họ có một sự kết nối tự nhiên, biến những điều bình thường thành một quả bom ngọt ngào, khiến người xem vừa phấn khích vừa yên tâm. Hơi thở tình yêu, phân tích phim thần tượng thành bản ghi âm nhịp đập trái tim con người. Trong khi các đoàn phim khác đang sử dụng cảnh hôn tuyết để thu hút lượt tìm kiếm, thì cảnh hot nhất của Em Đẹp Hơn Ánh Sao lại là cảnh văn phòng lúc 3 giờ sáng. Kỳ hành, do Đàm Tùng Vận thủ vai, mệt mỏi đến mức ngủ thiếp đi trên bàn làm việc. Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, cởi bộ vest định mặc cho cô, nhưng lại nín thở ngay khi góc áo chạm vào hàng mi của cô. Máy quay chĩa thẳng vào đôi tai đỏ ửng và những ngón tay hơi run rẩy của anh lơ lửng trong không trung. Khoảng trống chưa hoàn thiện này khiến chân người ta yếu hơn 10 cảnh đập tường. Đáng chú ý hơn nữa là cảnh họ cùng nhau che ô dưới mưa.
Trong khi Hứa Khải phàn nàn về mái tóc mái ướt sũng của Đàm Tùng Vận, anh nghiêng chiếc ô về phía cô bằng tay phải, ngâm mình nửa người dưới mưa. Đoạn video ghi lại cảnh đôi vai ướt sũng và nụ cười không thể kiềm chế khi Đàm Tùng Vận liếc nhìn anh đã được cư dân mạng tua lại chậm rãi thành một video tổng hợp, tim đập như kính hiển vi, với hàng triệu lượt xem. Khán giả từ lâu đã chán ngán với dây chuyền sản xuất chất tạo ngọt nhân tạo, góc tách cà phê của Vương Khải và nữ chính luôn được căn chỉnh chính xác ở góc 45 độ, giống như báo cáo công việc về việc hoàn thành các chỉ số KPI. Tĩnh Bách Nhiên đã rất thận trọng khi ôm Đàm Tùng Vận trong đường về nhà, đến nỗi anh bị trêu đùa là đang cầm một chai sứ đã được cất giữ trong hầm 10 năm. Còn cảnh quay thường ngày của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, thậm chí cả cảnh quay âm, đều giống như một bộ phim tài liệu về tình yêu. Cô kiễng chân lên phủi bụi trên đầu anh cố tình thẳng lưng để cô không với tới, hai người cười đến nỗi ngồi xổm xuống đất xoa bụng. Bản chất của việc thờ là vứt kịch bản vào máy hủy tài liệu và để bản năng con người quyết định cảnh quay. Hủy bỏ sự hiểu ngầm. Khi kỹ năng nhìn, gặp, sách giáo khoa về biểu cảm vi mô, ánh mắt của Hứa Khải được người hâm mộ gọi là văn chương nhìn vợ của Hàn Đình. Anh ấy cười trước mọi người khi Đàm Tùng Vận kể chuyện cười, và vô thức mím môi khi cô ấy cau mày khi đang chỉnh sửa thiết kế. Một chi tiết do người hâm mộ tạo ra từ buổi phát trực tiếp, khi Đàm Tùng Vận không thể mở chai nước, Hứa Khải đưa tay ra theo phản xạ, khiến một loạt bình luận nổ ra, không thể diễn tả được trí nhớ cơ bắp này. Màn phản công của Đàm Tùng Vận còn xuất sắc hơn. Đáp lại lời trêu chọc cay độc của Hứa Khải, tốc độ đảo mắt và vành tay đột nhiên đỏ ửng của cô tạo nên một sự tương phản đáng yêu, mang lại cho cô meme, miệng ghét, thân thiện, lan truyền chóng mặt. Cư dân mạng so sánh diễn xuất của cô với Dương Tử, phản ứng sinh lý của Đàm Tùng Vận trước nụ hôn bất ngờ của Hứa Khải, từ đồng tử choáng váng đến hàng mi rung động, dễ đồng cảm hơn nhiều so với cử chỉ nhìn chằm chằm, che miệng thường thấy của Dương Tử trong Hạnh phúc huyền thoại. Mối quan hệ này thậm chí còn vượt ra ngoài ranh giới thời lượng phim. Trong khi trở về nhà, dùng chuyện tình lãng mạn kéo dài cả thập kỷ để báo trước một cảnh hôn, thì Hứa Khải đã ứng biến một cảnh trong cảnh hậu trường của Ánh Sao, bất ngờ ôm lấy mặt Đàm Tùng Vận và lau tuyết trên mi mắt cô bằng chóp mũi. Đạo diễn hô cắt, và khán giả im lặng 3 giây trước khi vỡ òa trong tiếng reo hò. Nhà sản xuất tiết lộ một bí mật tuyển diễn viên, 2 diễn viên hoàn toàn không dùng kịch bản trong buổi thử vai, tự diễn một cảnh hội ngộ xa cách. Hứa Khải cúi đầu giấu nước mắt, Đàm Tùng Vận lập tức lấy lại tinh thần. Giám đốc tuyển diễn viên phía sau màn hình vỗ tay lên đùi và nói, chính là họ. Sự tương phản dễ thương, phản ứng hóa học của chó sói 185cm x thỏ 162cm khi Hứa Khải, 28 tuổi, nhẹ nhàng bế Đàm Tùng Vận, 34 tuổi, trên sân khấu, khoảng cách chiều cao 23cm đã khiến đám đông hò reo phấn khích. Khuôn mặt baby của Đàm Tùng Vận đã thu hẹp khoảng cách 6 tuổi, trong khi sự điềm tĩnh sớm nở tối tàn của Hứa Khải đã cân bằng khoảng cách tuổi tác, tạo nên một sự cân bằng tuyệt vời. Sự tương phản này càng được thể hiện rõ nét qua ngôn ngữ máy quay, màn trình diễn, phản tường đông của Đàm Tùng Vận, khi cô rón rén kéo cà vạt của Hứa Khải, đã bị anh ta dùng tay trái giữ chặt eo, ép lưng cô vào tường. Cô tức giận dẫm lên giày của anh ta để phản đối, nhưng lại bị anh ta đè bẹp khi anh ta nhấc chúng lên bằng một tay và đặt lên bàn. Cư dân mạng bình luận một cách tinh tế, Vương Khải vững vàng như bức tường chịu lực, Tĩnh Bách Nhiên như rượu vang đỏ, cần phải từ từ thưởng thức. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận như xô đơ đá, chỉ cần đẩy võ đài là bạn sẽ sảng khoái ngay lập tức. Điều đáng chú ý hơn nữa là mối liên kết ngoài màn ảnh. Trong khi các CP khác cố tình phô trương tình cảm trong các chiến dịch quảng bá, thì các cuộc phỏng vấn của họ lại giống như một màn đối đáp. Đàm Tùng Vận châm biếm rằng động tác nâng tả của Hứa Khải trông giống như một máy đào giận dữ, và anh ta còn buộc tội cô ăn sầu riêng trước khi quay một cảnh hôn, khiến giới truyền thông phải kinh ngạc khi cô nhảy lên và che miệng anh ta. Phong cách thoải mái, mang tính công việc nhưng không mang tính công nghiệp này đã thu hút người hâm mộ CP, cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Cuộc đình công giảm chiều kích, khi diễn xuất sống động, phá vỡ lớp mặt nạ của giải trí gia đình, Starlight không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Một số người đặt câu hỏi về diễn xuất của Hứa Khải trong vai một CEO độc đoán, nói rằng anh ta nói là làm, với những bình luận tràn ngập màn hình, anh ta nhìn nữ chính như thể cô ấy đang xem một bài thuyết trình PowerPoint. Bước ngoặt đến ở tập 17 sau khi Đàm Tùng Vận khởi nghiệp thất bại,
cô ấy đang khóc trên sân thượng. Hứa Khải tìm thấy cô, lặng lẽ cởi cà vạt, rồi bất ngờ quấn áo khoác quanh người cô và ôm chặt cô vào lòng. Máy quay lia đến những đường gân nổi trên cổ anh và đôi mắt nhắm nghiền, và khán giả đồng loạt phản ứng, diễn xuất thế nào đây? Hàn Đình đang chiếm hữu cơ thể Hứa Khải. Những tác phẩm tương tự cùng thời kỳ đã tạo nên sự so sánh hoàn hảo. Cảnh khóc của Dương Tử trong Long Ưng 2 bị chỉ trích là nước mắt chảy ròng ròng nhưng ánh mắt cứng đờ, trong khi cảnh suy sụp của Đàm Tùng Vận trong gara thì mặt mũi đầy nước mũi, tay cào xước cửa xe đến mức trắng bệch. Khán giả bình chọn, tỷ suất người xem của Ánh Sao tăng vọt từ 0,8% lên 2,1%, vượt qua con số 0,9% của Long Ưng 2. Ngay cả những nhà phê bình phim khó tính nhất cũng bị thuyết phục. Khi Hứa Khải mặc áo khoác cho Đàm Tùng Vận, những nếp nhăn tự nhiên của bộ đồ đã tụt xuống 1/3. Khi hai người chen chúc trong tàu điện ngầm, đầu cô đập vào vai anh vì va chạm, và anh vô thức dùng lòng bàn tay đỡ lấy theo phản xạ những lỗi của con người. Nằm ngoài kịch bản này chính là vũ khí tối thượng khiến khán giả quên mất sự tồn tại của máy quay. Bản chất của cảm xúc CP khiến khán giả trở thành những kẻ đồng lõa đập trái tim. Một cặp đôi đỉnh cao đích thực không bao giờ cần phải bị ép buộc vào một mối quan hệ. Khi Internet tràn ngập những video sáng tạo, vũ trụ đình tinh, một số người phân tích hình ảnh phản chiếu thay đổi của Đàm Tùng Vận trong mắt Hứa Khải từng khung hình một. Những người khác photoshop một chiếc ô nghiêng thành cơ thể ướt át của Hàn Đình, thậm chí các blogger tài chính cũng đang đùa giỡn với meme. Cẩn thận trò lừa đảo giết lợn mới này. Sau khi xem Ánh Sao, tôi nghĩ việc gặp một CEO hống hách trong khi làm thêm giờ là hoàn toàn hợp lý. Khán giả từ lâu đã chán ngấy những cảm xúc sáo rỗng. Câu "anh sẽ đợi em" của Vương Khải nghe như một ông chủ đang giao việc. Nụ hôn của Tĩnh Bách Nhiên sau một thời gian dài xa cách lại như một nhà khảo cổ đang xử lý cổ vật. Và cảnh quay Đàm Tùng Vận mơ hồ dùng đầu ngón tay vẽ đường nét của cô khi cô ngủ, do Hứa Khải thực hiện, đã gây ấn tượng với hàng triệu cư dân mạng. Tôi từng phải lòng bạn cùng bàn, và tôi đã lén nhìn cô ấy như thế. Vậy nên khi có người hỏi, tại sao lại là Trần Nha? Câu trả lời phổ biến nhất trên bảng bình luận đã nói lên tất cả. Bởi vì họ không diễn một câu chuyện tình yêu cổ tích, mà là những khoảnh khắc thót tim của mỗi người bình thường, những lời bạn muốn nói nhưng lại nuốt vào, những bàn tay bạn muốn chạm vào nhưng lại rụt lại, và một người trên thế giới chỉ muốn làm bạn cười.